Xin chào các bạn, chúc mừng năm mới, chúc mừng năm Kỷ Hợi và chúc các bạn năm nay sẽ là một năm thật là đầy đủ về mọi thứ luôn. Nhưng mà nếu mà ai thích đầy đặn ấy thì đầy đặn, còn nếu mà không thích đầy đặn thì năm nay các bạn sẽ có một thân hình rất là minion. Và trong video clip vào đầu năm mới này ấy, thì Happy Skin cũng không làm gì ghê gớm to tát cả, mà chỉ muốn là được nói chuyện nhiều hơn với các bạn thôi. Nên là Emmy và Happy Skin quyết định sẽ làm một video clip để nhân cơ hội này để Emmy được trải lòng với các bạn nhiều hơn, nhận những câu hỏi của các bạn về Happy Skin và Emmy thì Emmy sẽ trả lời tất cả từng câu một nhé. Và giống như là có nói trước đó là nếu mà những bạn nào có câu hỏi mà được Emmy trả lời trong video clip này ấy, thì sẽ có nhận một phần quà bí mật từ Happy Skin trong một thời gian sắp tới. Phần quà là gì? Bí mật thì chắc chắn là chưa để bật mí được. Các bạn sẽ biết sớm thôi. Ok, ở đây có list 25 câu hỏi, sẽ đọc ngẫu nhiên ha. Bạn Đỗ Thanh Mai, em học ngành dược và theo dõi các clip của Happy Skin. Em cảm thấy có sự đầu tư về mặt kiến thức y học. Em theo dõi và thấy rất bổ ích, có thêm nhiều kiến thức trong ngành ấy ạ. Em muốn hỏi chị Emmy Hoàng có học về những kiến thức này hay là hoàn toàn do tích lũy kinh nghiệm ạ? Câu trả lời là hoàn toàn do tích lũy kinh nghiệm. Thực tế thì Emmy không hề học khối A, Emmy học khối D và Emmy thì không giỏi hóa với cả sinh một tí xíu nào. Mà đến lúc mà bắt đầu Emmy thích về chăm sóc da skincare thì em mới phát hiện được là wow, hóa rất là hay. Và ước gì ngày xưa mình học giỏi hóa hơn một chút xíu thì bây giờ đỡ khổ. Giỏi sinh cũng thế, bởi vì có những lúc mà Emmy đọc tài liệu ấy, khổ sở vô cùng, nhìn thấy là toàn những tên khóa học xong rồi nói về chuyện là kết cấu làn da. Những lúc Emmy cảm giác là oh my god, nếu mà những người nào mà giỏi hóa với cả sinh chắc người ta chỉ cần mất khoảng 1 phút thì người ta có thể tiêu thụ được kiến thức đấy thôi. Nhưng mà còn mình đọc 10 phút mà đọc đi đọc lại mãi mới có thể hiểu được nó có nghĩa là gì. Nhưng mà chăm hay không bằng tay quen, vì những kiến thức đấy mình cứ đọc tới đọc lui không chỉ một lần, nhiều lần thì tự nhiên là đến lúc mà mình cũng sẽ ngỡ ra. Ngoài ra tích lũy kinh nghiệm ở đây thì không phải là chỉ đơn thuần là đọc đâu, mà còn phải là có sự trao dồi và có sự trao đổi lẫn nhau. Ví dụ như là Emmy thì rất là may mắn được làm việc với nhiều những chuyên gia ở trong ngành, có nhiều bác sĩ này, giống như là những clip mà gần đây Emmy làm ấy thì mọi người sẽ thấy là có sự giúp đỡ của như là bác sĩ Châu Văn Trở này, hoặc là bác sĩ Đoàn Trang của bên spa này, hoặc là chuyên gia chị Jane Nguyễn của bên Happy Skin Medical Spa này. Rồi Emmy cũng làm việc với nhiều các bạn beauty blogger và nhiều những chuyên gia, những makeup artist khác nhau thì Emmy trao đổi và chia sẻ với mọi người. Thì từ đó thì mình cũng có thêm kinh nghiệm và mình biết được rất là nhiều những mẹo hay. Câu tiếp theo, bạn tiếp 3497, em muốn hỏi ai là người nghĩ ra tên channel là Happy Skin, ý nghĩa của tên gọi đó là gì? Emmy là người nghĩ ra tên này. Cái đây 4 năm thì Emmy lập Happy Skin, và hồi đấy thì Emmy chỉ nghĩ rằng là mình rất là thích về da, rồi mình thích về làm đẹp thì chắc chắn là cái tên gọi phải có một thứ gì đó liên quan đến lĩnh vực rồi thì sẽ là skin. Còn skin gì thì đối với cả Emmy, một làn da đẹp rất là khó định nghĩa, nhưng mà theo cảm nhận của mọi người thì Emmy nghĩ là một làn da hạnh phúc thì có vẻ hay hơn. Vì da dẻ cũng như là bản thân con người, da dẻ cũng thể hiện được sức khỏe này, thể hiện được cảm xúc này, thể hiện được sự đầu tư của mỗi người. Và nếu mà làn da của chúng ta hạnh phúc thì có lẽ là chúng ta cũng đang hạnh phúc, chứ không thể nào có một làn da hạnh phúc trong một con người mà đang buồn bã hoặc đau khổ được. Đó, nên là lấy tên là Happy Skin. Kevin Nguyễn, làm thế nào để phong thái lúc nào cũng tươi như hoa, nhẹ nhàng trong mọi hoàn cảnh tình huống ạ? Không biết có phải là Kevin đang nói Emmy hay không, nhưng mà Emmy đính chính luôn là Emmy không phải lúc nào cũng tươi như hoa, nhẹ nhàng trong mọi tình huống. Nếu mà ai mà trực tiếp làm việc với Emmy hàng ngày thì sẽ thấy rằng là hổ báo cáo trồn lắm, chứ không hề tươi như hoa và nhẹ nhàng chút xíu nào cả. Chỉ chẳng qua là những lúc mà lên hình rồi những lúc mà đi ngoại giao ấy thì phải thể hiện một tí xíu thôi. Nên là theo Emmy thì bất kỳ một cái gì cũng thế, kể cả tư duy tích cực này, rồi sự chủ động trong công việc này, rồi sự mạnh mẽ của mỗi người đều là do trau dồi mà nên. Nên là kể cả chuyện là chúng ta tươi hay là chúng ta héo thì cũng là do trau dồi. Nếu ngày nào chúng ta cũng tâm niệm rằng là tôi rất là xinh đẹp, tôi rất là tươi, tôi là một bông hoa, thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ hành động như thế. Có một câu mà từ ngày xưa con của Emmy, bạn đầu tiên, thậm chí là đến bạn bây giờ là bạn Joy á, mỗi lần mà các bạn ấy mở mắt, các bạn ấy ngủ dậy thì Emmy sẽ đọc 4 câu thơ này cho các bạn ấy nghe. Và 4 câu thơ này thì Emmy lấy ra trong một bài thơ nào đấy của một nhà sư nào đấy, xin lỗi Emmy không nhớ được những thông tin chi tiết,
Nhưng mà đấy cũng là một cái lời chúc đầu ngày mà Emmy dành cho con mình, đó là thức dậy miệng mỉm cười, 24 giờ tinh khôi, xin nguyện sống trọn vẹn, mắt yêu nhìn cuộc đời. Đó, mắt thư nhìn cuộc đời. Thì Emmy nghĩ rằng là nếu mà chúng ta cứ tâm niệm như thế thì chắc chắn là tâm hồn của chúng ta cũng rất là nhẹ nhàng và hành động cũng rất là thoải mái. Nhưng tất nhiên là trong công việc, ở trong cuộc sống không phải là lúc nào chúng ta cũng có thể mềm mại, lúc nào chúng ta cũng có thể nhẹ nhàng được đâu. Emmy biết rất nhiều chị, rất nhiều người bản thân họ là những người rất nhẹ nhàng và mềm mỏng, nhưng đôi khi có những sóng gió trong cuộc đời khiến họ cũng phải vùng lên và quật lại. Thì ở đây quan trọng nhất là chúng ta luôn luôn giữ bình tĩnh và giữ một cái tâm thế thật là lạc quan khi nhìn nhận mọi thứ, vậy là đủ rồi. Ai đưa chị đến con đường làm đẹp? Sản phẩm làm đẹp đầu tiên của chị mua là gì? Mẹ Emmy là người đưa Emmy đến con đường làm đẹp. Thật sự cái lúc mà Emmy bắt đầu làm video clip rồi làm website rồi làm social, Emmy không biết beauty blogger là gì đâu. Thật lòng là hồi đấy Emmy không để ý thế giới về beauty blogger, Emmy còn không biết bạn nào đang nổi, bạn nào là đời đầu đời sau hay là cái gì hết á. Thậm chí đến lúc mà Emmy được gọi là beauty blogger, Emmy mới biết là hóa ra mình là beauty blogger. Còn bây giờ phải quay trở lại một chút xíu là từ cách đây phải mười mấy 20 năm trước rồi. Hồi đấy mẹ Emmy là người đã truyền cảm hứng làm đẹp cho Emmy, bởi vì Emmy vẫn còn nhớ là hồi đấy còn dùng chung bao nhiêu sản phẩm với mẹ, dùng Shiseido, mẹ dùng cả bộ của Shiseido. Hồi đấy hình như là bà nhà các chị các em ai cũng dùng Shiseido hay sao ấy, nên là mẹ mình dùng mình cũng dùng, mình thấy đã đẹp lên thật. Thậm chí có thời cũng còn lầm lạc dùng kem trộn, mẹ cũng không biết đâu, nhưng mà mình thấy nó rẻ rẻ rồi nó lại trắng trắng mình dùng thôi. Nhưng mà nói chung là mẹ của Emmy là một người rất là quan tâm đến chuyện làm đẹp. Mẹ Emmy là người mà đã hướng dẫn cho Emmy từ hồi lớp 9 là phải mặc áo ngực có gọng, là phải đi thẳng lưng, là phải tập những bài tập để mà nở ngực như thế nào. Tất cả cảm ơn mẹ. Nói chung là tất cả những người đấy thì Emmy được dạy lại từ mẹ của mình. Sản phẩm làm đẹp đầu tiên mua là gì? Emmy không nhớ được. Chỉ nhớ được là cái lúc mà bắt đầu mình đi làm ấy, mình tự bỏ tiền ra thì sản phẩm trong ký ức của Emmy còn nhớ đấy là Dermalogica, bởi vì đợt đấy là đợt mà khi Emmy mới ra trường vào trong thành phố Hồ Chí Minh, 2 năm trời bị mụn tè le tét lét, mà hồi đấy bị mụn chả biết trị như thế nào. Thế là nghe mọi người mách thì đi đến Skin Lab của Dermalogica, để xong rồi vào đấy mua quá trời quá đất, mà sản phẩm của Derma đâu rẻ đâu, mua quá trời quá đất, ròng rã 2 năm trời mới hết mụn, tự nhiên nó hết. Tất nhiên là sản phẩm của Dermalogica thì cũng rất là tốt. Chính vì thế nên là Emmy cũng gắn bó trong thời gian rất là dài và sử dụng quá trời quá đất các sản phẩm khác nhau. Xuân Quỳnh 29194, chị có phẫu thuật thẩm mỹ không chị? Có. Thực sự là Emmy ước gì là mình có vẻ đẹp tự nhiên, nhưng mà vẻ đẹp tự nhiên của Emmy thì chưa làm hài lòng bản thân mình lắm, nên là Emmy có phẫu thuật thẩm mỹ làm cái mũi này mà làm không phải là một lần đâu, Emmy làm 2 lần mới ra được cái mũi như ngày hôm nay. Còn trước đấy thì nó hơi bị cao, hơi bị nhọn quá, Emmy không thích lắm. Bây giờ thì Emmy cảm thấy là tuy là mặt của mình tròn hơn ấy, vì mũi ngắn lại, với mũi nở ra mà nên là mặt tròn hơn, nhưng mà Emmy thấy là cân đối hơn. Mọi người cũng khen là trông đẹp hơn. Thì câu chuyện ở đây là Emmy chả bao giờ cổ súy là phải đi phẫu thuật thẩm mỹ, mà cũng chả bao giờ chống lại cái chuyện đi phẫu thuật thẩm mỹ. Bạn có tiền, bạn có điều kiện thì bạn cũng phẫu thuật thẩm mỹ, đừng nghiện nó là được rồi. Cái gì mình không thích thì mình làm thôi, chứ còn nếu mà muốn vươn đến vẻ đẹp như các hoa hậu rồi vẻ đẹp tuyệt đối, chả bao giờ có vẻ đẹp tuyệt đối cả. Còn chuyện phẫu thuật thẩm mỹ thì để mình đẹp hơn, mình tự tin hơn. Quan trọng nếu mà mình cảm thấy là mình tự tin rồi thì ok. Sầu riêng si mê, động lực nào khiến chị Emmy làm những video clip thú vị về skincare cho mọi người vậy ạ? Vì Emmy thích dưỡng da. Thực sự Emmy thích dưỡng da hơn bất kỳ một cái gì khác. Emmy thích dưỡng da hơn là make up. Hàng ngày Emmy rất lười make up. Emmy thích dưỡng da hơn là làm tóc. Vì Emmy thật lòng Emmy chăm sóc tóc rất cơ bản, cho dù thực ra đến bây giờ cũng layer gớm ghê lắm, cũng 3, 4, 5 bước mỗi lần chăm sóc tóc. Nhưng còn đối với cả chăm sóc da thì Emmy thích, thực sự là thích dùng sản phẩm mới, thích tìm hiểu, ngồi đọc sách. Emmy đọc những cuốn sách dày cộp về chăm sóc da như thế này và toàn những kiến thức rất là chuyên môn, nhưng mà Emmy cảm thấy là ok, thấy thú vị, nó không bị khô khan một chút xíu nào cả. Và đối với cả Emmy thì chăm sóc da nó không phải chỉ đơn thuần là sự phù phiếm, là những cái thẩm mỹ bên ngoài, mà đó thực sự là khoa học. Nếu mà mọi người theo dõi những video clip thì mọi người sẽ thấy là trong đó Emmy luôn luôn cố gắng lồng ghép để mọi người hiểu được tận gốc của vấn đề và thấy được tính khoa học của chuyện là chăm sóc da. Bên cạnh đó thì để khiến cho mọi người
làm quen và tìm hiểu thông tin một cách dễ chịu hơn, thì em mi cố gắng là lúc nào mình cũng nghĩ là nếu mà với chủ đề này thì mình phải làm như thế nào cho nó thú vị nhỉ, cho nó vui hơn nhỉ. Nếu mà với chủ đề này thì mình sẽ nói những cái gì và không nói cái gì để tránh bị lan man. Em mi luôn luôn đặt từng một loạt câu hỏi là nếu mình là người nghe thì mình sẽ làm được gì tốt hơn. Nên là đó là lý do mà em sẽ cố gắng những video clip sau càng ngày càng tốt, và những chủ đề thì càng ngày càng thú vị hơn nữa. Bảo Nguyễn, điều em thắc mắc nhất đó chính là chị đã lập gia đình chưa? Yeah, em lập gia đình từ rất là lâu rồi. Chính xác là năm 2019 thì kỷ niệm là 10 năm em đã theo người ta 10 năm rồi đấy. Đám cưới đồng rồi. Và em hồi đấy thì ham chơi, 23 tuổi thì đã lấy chồng rồi, 24 tuổi thì đã có con. Rất là sớm. Thực sự mọi người nói là có tiếc nuối hay không? Nếu mà nói là không tiếc nuối thì cũng hơi bị dối lòng đấy. Có được sự trẻ trung như thế này, được mang tiếng là gái 2 con mà vẫn còn rất xì tin và trẻ trung, thì em nghĩ là không phải là ai cũng làm được như vậy. May quá mình lấy chồng sớm thì mình được vậy. Bạn Quỳnh Chi 409, em làm vợ người ta từ bao giờ, nhìn chị trẻ quá. Đấy, em vừa nói rồi, 23 tuổi. Đó, bí quyết để trẻ đó là lấy chồng sớm. Thu Hà, chị bao nhiêu tuổi rồi? Tại em thấy chị trẻ quá. Năm nay thì em đi tròn 33 tuổi. Em không tính tuổi mộ nha, em rất là ghét tính tuổi mộ. Ý là tuổi ta ấy. Bởi vì là mọi người cứ thích cộng thêm tuổi cho nó đĩnh đạc ấy. Em chả thích cộng thêm tuổi gì cả. Mọi người cứ nói là ôi mới có 30 mấy mà tự gọi mình là U40 ấy. Em ghê lắm, đừng ai gọi là em là U40. Em cứ gọi là ok U30 thôi cũng được. Em năm nay là 33 tuổi, tức là sinh năm 86, là Bính Dần. Kể ra cũng trẻ thật. Bởi vì là rất ít khi mọi người nghĩ là em từng đầy tuổi. THPAM07, Happy Skin có dự định sẽ cho ra sản phẩm skincare hay makeup gì trong tương lai không ạ? Yeah, có. Và trong một tương lai rất là gần thì thực sự là một trong những dự định mà em ấp ủ sau spa đó chính là ra mắt những sản phẩm chăm sóc da của riêng Happy Skin. Bởi vì thực sự là rất nhiều cái sản phẩm ở trên thị trường thì cũng đã rất là tốt rồi, nhưng mà bằng một cách rất tình cờ thì em biết là có những sản phẩm cũng cực kỳ tốt với giá cả cũng hợp lý rồi lại hiệu quả nữa. Nên là em muốn được giới thiệu những sản phẩm đấy đến với cả các bạn fan của mình, rồi những người bạn bè của mình. Và hy vọng là đấy cũng sẽ là một giải pháp chăm sóc da mà các bạn sẽ yêu quý và gắn bó trong một thời gian dài. Jimmy, em thấy chị Emmy nói tiếng Anh chuẩn ghê, không biết chị trau dồi ở đâu ạ? Tự học. Emmy là sinh viên của trường ngoại thương. Khi mà Emmy còn là sinh viên ngoại thương thì chưa có hệ nâng cao tăng cường mà học 100% bằng tiếng Anh gì đấy đâu. Tất cả cũng chỉ là vẫn là học bằng tiếng Việt bình thường, xong rồi trong một tuần thì có vài tiết tiếng Anh nọ kia thôi. Em chỉ vẫn nhớ là hồi đấy thầy giáo dạy tiếng Anh thì đẹp trai. Thầy nói tiếng Anh thì cũng được, nhưng mà nói chung là vì thầy đẹp trai nên là cả lớp thì cũng rất là có hứng học. Em nghĩ là nếu mà muốn học ngôn ngữ hay là học bất kỳ một cái gì ấy, thì mình phải tìm được cái hứng, động lực để cho mình học. Bất kỳ một động lực nào thì cũng là động lực hết, đều tốt hết. Giống như là em vẫn còn nhớ là hồi em được tiếp xúc với cả cô Phạm Chi Lan ấy, thì cô nói rằng là hồi đấy cô rất là mê đọc sách và cô tự tạo động lực cho mình học tiếng Anh thông qua chuyện là đọc sách bằng tiếng Anh. Thì đối với cả em thì động lực hồi đấy là thầy đẹp trai thì cũng chịu khó xung phong phát biểu. Xong rồi sau đó thì em làm ở công ty nước ngoài, rất là nhiều đồng nghiệp này, sếp của sếp này toàn là người nước ngoài, thế bắt buộc phải nói tiếng Anh thôi. Email thì hoàn toàn là 100% bằng tiếng Anh rồi thì khỏi nói. Rồi giao tiếp thì mình cũng phải nói bằng tiếng Anh luôn, bởi vì nếu mà mình không nói được ấy thì không thể truyền đạt được ý tưởng của mình, thì không thể được sếp cất nhắc, không được thăng chức, không được tăng lương. Thì đấy là cái động lực để mà mình cố gắng hơn. Rồi sau này khi mà đi ra ngoài đời mà khởi nghiệp ấy thì em cũng gặp rất nhiều đối tác trong nước ngoài nước cũng toàn nói tiếng Anh. Và thật là may sao là tiếng Anh của mình không tệ, và thường xuyên là các bạn Nhật với các bạn Hàn Quốc khen, bởi vì là tiếng Anh của bạn Nhật và Hàn Quốc thì chán lắm, nên là các bạn ấy thấy mình là người Việt Nam nhưng mà mình nói tiếng Anh hay ấy, là các bạn rất là nể. Đấy, nên là mình biết được ngoại ngữ tốt, đấy là một lợi thế vô cùng. Huỳnh Như, từ đâu có tên Emmy Cute vậy? Rồi, cũng lại một sự tình cờ. Tên Emmy này thì được truyền cảm hứng bởi một nhân vật ở trong một bộ truyện mà Emmy cũng rất là yêu thích, đó là Cưỡng Cơn Gió Bức, nghe tên cũng hay trúc chắc ha. Thì nhân vật chính ở trong truyện đấy thì là một cô tên là Emmy, mà không phải là short name, tức là không phải là tên viết tắt. Bình thường mọi người cứ nghĩ là Emmy ngắn ấy thì là tên viết tắt của Emma hay là Emily hay là gì đó, nhưng thực sự là tên của cô là Emmy y ngắn. Và cô là một người mà rất là giàu cảm xúc nhưng mà cũng rất là sắc sảo và thông minh. Thì em thích nhân vật đấy, hồi đấy em thích cái chuyện đấy, thì em nghĩ là cái tên này cũng khá là thú vị.
nên em lấy tên của mình, nên khi mà bắt đầu vào đời cần phải có nghệ danh thì em nhớ ra cái tên đấy và lấy là em. Nhưng mà này, lại nói chuyện này em cũng lại phải thanh minh với các bạn một chút xíu, bởi vì là thậm chí là em đã viết rất là rõ ở trong nick của mình là em ngắn rồi, nhưng mà rất là nhiều bạn vẫn cứ gọi mình là chị My, rồi chị Emma, chị Emily ơi. Không, em thích mọi người gọi đúng tên của mình cơ. Print the CC, quá trình thành lập của Happy Skin mọi người có công ty hay không? Lý do mọi người gặp gỡ và làm việc cùng với nhau. Có, Happy Skin có công ty 4 năm rồi. Và lý do là làm việc cùng với nhau à? Thì một số người thì em mời cùng làm này, rồi một số bạn thì là em tuyển để làm cùng này. Mà cho đến bây giờ thì có những nhân sự, có những bạn mà đã làm cùng với các em trong một thời gian rất là dài, cũng hơn 3 năm, gần 4 năm, tức là nói chung là từ những ngày đầu rồi. Thì lý do mà các bạn vẫn ở lại là bởi vì các bạn thấy các bạn học được quá nhiều. Thực sự là trong môi trường mà khởi nghiệp ấy, mỗi ngày của chúng ta là mỗi ngày chúng ta trưởng thành lên. Chúng ta không phải là đi bưng bê trà nước theo kiểu rất là công việc tay chân và thuần túy, mà trong tất cả những việc mà chúng ta làm thì chúng ta đều học hỏi được rất là nhiều thứ. Và tuy là áp lực lớn nhưng mà trưởng thành cũng nhanh hơn. Và các bạn cũng thích công việc mình đang làm, thích được làm nội dung, thích được làm truyền thông, thích làm đẹp cho mọi người, thích làm những business mới, spa này, rồi sản phẩm mới này. Thì chính vì là có sự phù hợp và sự yêu thích như thế thì có rất nhiều bạn vẫn còn gắn bó với cả em đến bây giờ. Move, chị làm việc và hoạt động của Happy Skin được bao lâu? Có thể chia sẻ về kinh nghiệm làm việc. Em đã làm Happy Skin được 4 năm rồi, 4 năm hơn một chút xíu rồi. Và thực sự là để mà làm khởi nghiệp ấy, không hề dễ một chút xíu nào. Phải đến lúc mà em bắt đầu thì em mới hiểu được cái câu nói mà mọi người nói rằng là 90% khởi nghiệp là thất bại. Lúc mà mình mới bắt đầu mình cứ nghĩ mình là 10% còn lại. Ai cũng nghĩ thế, ai cũng nghĩ là mình sẽ là 10% còn lại hết á. Nhưng thực tế thì không phải là như vậy. Thực tế thì chúng ta cũng giống như bất kỳ một ai đó ngoài kia, và chúng ta trong 10 người thì chúng ta vẫn có khả năng là 9 người bị thất bại chứ không phải là một người thành công. Và hồi đấy thì em bay bổng lắm, mình nghĩ rằng là có I can do it mà, tinh thần can do spirit mà. Từ Unilever ra thì lúc nào cũng nghĩ là cái gì mình cũng làm được hết. Tất nhiên là cái gì cũng làm được thôi, nhưng mà nó trả giá bằng gì? Bằng tiền, bằng xương máu và rất nhiều thứ, thời gian, công sức nữa. Thì lúc mới đầu em chỉ say mê để làm nội dung thôi, nhưng mà hồi đấy làm nội dung cũng chưa có định hướng lắm, cứ thích gì thì làm đấy, rồi làm theo cảm hứng, rồi nghĩ rằng là thời đại này là thời đại của mạng xã hội, rồi thời đại này là thời đại của mobile app, mình thấy cái gì hot là mình cũng phải làm. Nhưng thực tế là nó không có work out, nó tốn kém của mình rất là nhiều thời gian, chi phí, tiền của. Vì rồi đấy là bao nhiêu tiền tiết kiệm là mình dồn cho nó hết, và cuối cùng là bay biến hết. Cho đến sau này mình bắt đầu phải suy nghĩ lại, thực sự khởi nghiệp là cái câu chuyện kinh doanh, nên là có muốn làm gì thì chúng ta cũng phải có một kế hoạch rõ ràng, và chúng ta cũng phải biết là chúng ta sẽ tạo ra nguồn thu từ đâu, đến lúc nào thì chúng ta sẽ hòa vốn, lúc nào thì chúng ta bắt đầu có lời, chúng ta cần bao nhiêu vốn, và chúng ta cần phải hợp tác với ai để mà có thể cộng hưởng được sức mạnh với nhau. Thì cuối cùng những bài học mà em rút ra đối với cả những ai mà muốn khởi nghiệp ấy, trên đầu ngón tay như thế này thôi. Cái thứ nhất là mọi người phải biết rõ là mình muốn làm gì, và liệu mà việc mình làm ấy có gì độc đáo hoặc là có gì khác biệt so với cả những thứ đã có trên thị trường hay không. Bởi vì nếu mà chúng ta không tạo được sự khác biệt, chúng ta không tạo được sự độc đáo hoặc là giá trị thêm vào ấy, thì tại sao lại là chúng ta mà không phải là những người khác? Bản thân nếu mà các bạn nói rằng là vì các bạn là tài năng thì đồng ý luôn, là tài năng của mỗi người đấy, thì cái sự độc đáo chính là bạn có cái tài năng gì đó, thì chúng ta phải cực kỳ tự tin, và nhưng mà cũng phải rất là thực tế trong chuyện đấy. Cái thứ hai nữa là chúng ta phải chuẩn bị rất là kỹ về mặt tâm thế và về mặt nguồn lực tài chính. Bởi vì là làm thuê khác với cả làm chủ lắm. Làm chủ ấy thì chúng ta lúc nào cũng phải so đo tính toán, phải chi ly từng đồng từng hào, phải lo đến cái chuyện là tháng này lời lỗ ra làm sao, trả lương cho nhân viên như thế nào. Nên là nếu mà chúng ta không chuẩn bị tâm thế là chúng ta phải chịu trách nhiệm với rất nhiều thứ, và không chuẩn bị rõ nguồn lực ấy thì chúng ta rất dễ là đứt gánh giữa đường. Có khi 3 tháng, 6 tháng là thôi cạn kiệt hết tất cả. Thôi bao nhiêu ý định, bao nhiêu hoài bão là gác sang một bên, chỉ vì là chúng ta chưa chuẩn bị sẵn những thứ đó. Điều số 3 đó là lấy ngắn nuôi dài. Lúc mà chúng ta mới khởi nghiệp hoặc là mới kinh doanh ấy thì chúng ta mơ mộng lắm thực sự, nhưng mà tự kinh doanh ấy nó không phải là giống như kiểu là chúng ta thích gì thì chúng ta làm được nấy. Không định nghĩa sự tự do như thế được. Sự tự do chỉ chẳng qua là chúng ta
chấp nhận rủi ro để mà chúng ta theo đuổi những gì, cái đức tin của chúng ta, những gì mà chúng ta muốn đạt được thôi. Nhưng mà không tự do hoàn toàn, bởi vì là thực tế khi mà chúng ta làm chủ ấy thì có rất là nhiều những ràng buộc về kinh phí, ràng buộc về nhân sự, ràng buộc về năng lực, ràng buộc rất là nhiều thứ. Nên là phải gác qua một bên những thứ gọi là fancy, màu mè, hoa lá hẹ. Phải nghĩ đến cái chuyện là làm được cái gì để mà ra tiền, nuôi được bản thân chúng ta, nuôi được các bạn nhân viên, các bạn đang làm cùng với chúng ta từng ngày, từng tháng, nuôi được đã, hoặc ít nhất là có thể duy trì được hoạt động đã. Sau đó thì đến lúc mà bắt đầu có lời rồi mình nghĩ đến cái chuyện là quay vòng vốn, hoặc là đến lúc mà chúng ta đủ lớn mạnh rồi chúng ta mới nghĩ đến chuyện là chúng ta kêu gọi vốn thêm vào. Đến lúc đấy chúng ta mới có thể làm những thứ fancy được. Đấy, nên là thực tế của chuyện khởi nghiệp nó là như thế. Và giấc mơ khởi nghiệp, em nghĩ là 90% những người thất bại đều là nằm ở cái chuyện chúng ta không nghĩ được cái câu chuyện ngắn hạn. Chúng ta luôn mơ đến những thứ dài hạn và chúng ta đã chết từ lúc mà ngắn hạn mất rồi. Cái thứ tư ấy là nếu mà muốn đi nhanh thì đi một mình, muốn đi xa thì đi nhiều người. Câu này em mới thấy là cực kỳ đúng luôn. Ngoài ra thì nó còn là một câu chuyện là khi mà chúng ta tự làm ấy hoặc là khởi nghiệp ấy có rất nhiều hạn chế, và con người ấy, không ai hoàn hảo cả. Chúng ta mạnh cái này thì có khi là sẽ hạn chế cái kia. Và đôi khi nếu mà chúng ta tìm được một đối tác, một cộng sự, một partner tốt ấy, có thể cộng hưởng, bổ sung cho nhau. Người này mạnh về tài chính, người kia thì mạnh về sáng tạo, mạnh về marketing. Người này thì lý trí, người kia thì có những cái ý tưởng hay. Thì nên phải có người để mà kéo mình lại. Còn nếu không thì rất dễ là cả hai cùng bay lơ lửng, bay đi xa mà sao quá rồi không thể được quay trở lại, chân không chạm đất. Nên nói chung là phải có người kéo mình lại, bởi vì là nếu mà cả hai mà giống nhau quá hoặc là cùng bay quá là bay đi xa lắm mà chân không bao giờ chạm đất. Hải Anh 13, từ khi sinh ra Emmy đã có một làn da trắng như vậy hay là nhờ dưỡng trắng? Da của Emmy thì cũng trắng, nhưng mà không phải là quá trắng đâu, trắng vừa vừa, mà trắng vàng. Mà Emmy rất không thích trắng vàng, Emmy chỉ thích trắng hồng hào thôi. Vì trắng vàng ấy trông nó cứ nhợt nhạt, nên là phải tự thôi, khắc phục lại bằng chuyện là mình phải dưỡng trắng này, mình bảo vệ mình trước ánh nắng mặt trời này, mình uống thực phẩm chức năng này. Ví dụ có những đợt là Emmy nghiền uống vitamin C 1000 mcg mỗi ngày, bởi vì Emmy thực sự là thấy là nó có tác dụng trong chuyện là khiến da của mình có vẻ trắng hơn chút. Hoặc là có những giai đoạn mà khi mà Emmy lo sợ bị nám ấy, hoặc là mình phải xử lý thâm một cách tức thời, thì Emmy sẽ uống tranexamic acid trong vòng 2 tháng, uống rất là dày, uống nhiều luôn á, nồng độ cao, xong rồi sau đó là ngừng hẳn lại, xong rồi cách khoảng 2-4 tháng lại uống tiếp. Thì nói chung là phải có sự đầu tư nếu mà muốn cải thiện một cái gì đó. Mỹ Nhung Anti, chi phí nặn mụn cơ bản là bao nhiêu? Cái này chắc là bạn muốn hỏi chi phí nặn mụn cơ bản tại Happy Skin Spa. Theo em nhớ không nhầm thì nặn mụn nhẹ là 240, còn nếu mà nặn mụn mà nặng hơn thì sẽ có chi phí cao hơn. Thực sự cái này thì em cũng sẽ phải phân trần với các bạn một chút xíu, bởi vì là thường xuyên có những chương trình khuyến mại chuyện là nặn mụn, dịch vụ nặn mụn, mà nếu mà là học sinh sinh viên cũng đã được giảm 10% nhá. Có nhiều bạn đừng so sánh ở những chỗ mà 80-100 nghìn, bởi vì thực sự em cũng đã đi rồi và em biết là chất lượng và sự đầu tư khác nhau một trời một vực. Và em mong các bạn thực sự hiểu là spa của em cho dù là cơ sở nào đi chăng nữa cũng sẽ ở trong ngõ, trong hẻm. Tại sao? Bởi vì là muốn là hạn chế chi phí mà phải bỏ ra cho đường lớn này. Rồi em cũng rất là hạn chế chi phí quảng cáo. Nói chung là tất cả những cái chi phí mà add-on vào ấy thì đều hạn chế một cách tối đa, và cố gắng làm nào để mà cái chất lượng dịch vụ của mình ấy chuyên nghiệp và xứng tầm với cả cái giá trị mà mọi người cần phải bỏ ra. Đối với cả những cái chỗ khác có thể rẻ nhưng mà chất lượng vệ sinh này, hoặc là giống như kiểu hên xui, lúc thì nặn tốt, lúc thì nặn không tốt, rồi có thể thậm chí là nặn xong rồi để lại thâm hoặc là những cái hậu quả do vấn đề về nhiễm trùng, hoặc là cái chuyện là không được tư vấn bởi bác sĩ và những chuyên gia một cách cặn kẽ. Thì đối với cả em quan trọng là mình phải cực kỳ hiệu quả và an toàn, nên là em đã cố gắng để cái giá rất là hợp lý, và hy vọng rằng là các bạn, có nhiều bạn nếu mà trải nghiệm thì feedback lại cho em, và mong là các bạn sẽ hài lòng với cả chất lượng tại spa. Question 7, chị có phải là diễn viên không? Em thấy chị quen ngay từ đầu xem clip nhưng mà không nhớ ra là ai. Em không phải là diễn viên, nhưng mà em hồi ngày xưa thì từng làm MC cho đài truyền hình. Nếu mà bạn nào mà ở ngoài Hà Nội hoặc là các tỉnh miền Bắc ấy, thì có thể là gặp em ở trong một số các chương trình, ví dụ như là Vượt Qua Thử Thách này, Bếp Việt này, hoặc một số những quảng cáo. Ở đấy là hay quảng cáo nhạc chuông.
có cả quảng cáo Nha Chuông với cả nghệ sĩ Thanh Bạch nữa. Em Anh, chị bắt đầu ấp ủ dự định mở Happy Skin Spa từ khi nào? Từ đầu năm 2018, hồi đấy em nghĩ là chắc chắn em phải mở spa, bởi vì thực sự là đi rất là nhiều spa mà mình thấy rằng là mình có thể làm tốt hơn thế. Rồi em cũng không muốn là chỉ là mở một cái spa đâu, mà muốn là mở nhiều chỗ để có thể phục vụ nhiều các bạn hơn. Hy vọng là trong thời gian sắp tới thì em có thể thực hiện được điều này. Bích Diệp, em rất thích xem kênh YouTube của chị, trông chị trẻ lắm ạ. Spa của chị ở địa chỉ như thế nào? 41 Duyệt Bạ, An Dương Vương, phường 8, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Kim Mẫn Đình, chị Emmy hồi đó học gì và ở đâu? Emmy học ngoại thương, khoa kinh tế đối ngoại ở ngoài Hà Nội, khóa K43. Hoàng Lan Đinh, Happy Skin có khoảng bao nhiêu nhân viên? Chị Emmy làm ở bộ phận nào? Happy Skin bây giờ thì có tổng cộng là 32 nhân viên, kể cả các bạn ở spa, và trong thời gian sắp tới thì chắc là nhân sự sẽ tăng lên theo số lượng của spa và theo số lượng của những sản phẩm mà Happy Skin sẽ làm. Emmy thì làm ở mọi bộ phận nào Emmy cũng phải làm. Nói chung là Emmy là người tham công tiếc việc, nên là nhúng tay vào tất cả mọi thứ. Là làm nội dung em cũng sẽ có làm marketing em cũng có làm luôn, làm spa cũng có làm chứ, rồi là bán hàng cũng làm luôn, tư vấn khách hàng. Em rất là hay ngồi inbox trả lời các bạn ở trên fanpage cá nhân cũng như là ở trên spa hoặc là skin store, đôi khi cả đấy mấy trang của Happy Skin nữa. Hạnh Đoan, chị Emmy làm ở Happy Skin bao lâu rồi? Happy Skin cụ thể làm những công việc gì? Emmy và Happy Skin thì đã gắn bó với nhau được hơn 1 năm rồi, giống như là nói với trên. Happy Skin cụ thể làm gì? Happy Skin thì việc mà mọi người nhìn thấy rõ nhất đó là làm nội dung, đúng không? Hàng ngày, hàng tuần thì luôn luôn có những nội dung ở trên website, ở trên YouTube, ở trên mạng xã hội để mà cập nhật cho mọi người. Bởi vì đấy là sứ mệnh mà Emmy tự đặt ra cho mình và Happy Skin, là phải cung cấp những nội dung thông tin thật là hữu ích xung quanh chuyện làm đẹp, để giúp mọi người được trang bị đầy đủ kiến thức và làm đẹp một cách thông minh và khoa học hơn, tiết kiệm chi phí nhiều hơn. Bên cạnh đó thì Happy Skin cũng làm nhiều job lắm, nhiều thứ lắm, bởi vì như thế thì mới nuôi sống được, chứ thực sự làm nội dung đâu có nhận được đồng hào nào đâu, tiền YouTube hàng tháng rất là ít các bạn ạ. Nên là để mà tự nuôi sống mình thì phải làm production house, đi sản xuất clip, chụp hình, rồi viết bài cho rất là nhiều các cái thương hiệu họ cần chất xám của các thành viên ở trong Happy Skin, nên là Happy Skin thì cung cấp điều đó, tức là dạng như kiểu agency, mọi người hiểu nôm na là như thế. Và bên cạnh đó thì Happy Skin có trang thương mại điện tử đó là skinstore.vn. Đấy, kinh doanh những sản phẩm mà Happy Skin cảm thấy là tin tưởng và bán lẻ đến người tiêu dùng cuối cùng. Rồi có cả bán buôn bán sỉ cho các đại lý và cộng tác viên nữa. Rồi bên cạnh đó thì Happy Skin cũng có mở spa để mà cung cấp dịch vụ và giải pháp cho các làn da có vấn đề. Phương Nguyễn 415, chị hãy cho em biết cách để trẻ hóa da đi, em thấy chị rất là trẻ so với cả tuổi thật của mình. Thực ra em không nghĩ là em trẻ đến mức độ như vậy so với cả tuổi thật đâu. Em chỉ là biết cách hack tuổi thôi, là gọi là đánh lừa giác quan thôi. Vì đi soi da thì em cũng chỉ trẻ được hơn một vài tuổi so với cả tuổi thật của da. Đấy là đã bao nhiêu công sức, bao nhiêu tiền của để bỏ ra để chăm sóc da rồi. Nên là điều đầu tiên là chắc chắn là phải chăm sóc da một cách rất đều đặn, rất tử tế hàng ngày. Bên cạnh đó thì mình phải có những mẹo để mà mình đánh lừa giác quan. Ví dụ như là Emmy thì rất là thích dùng cushion, mà một số những cái loại mà cushion nó hơi bóng bóng một tí xíu, hoặc là những sử dụng má hồng, bởi vì là có một tí má hồng lên thôi là má ửng hồng này, xong rồi tự nhiên cái phần này má hồng mà có nhũ ấy, tự nhiên là thấy nó cứ căng căng, thế là mọi người nhìn vào mọi người thấy da có vẻ như là căng lên, trẻ hơn, trông thì cũng có vẻ là mặt tròn hơn so với cả bình thường, nhưng mà kệ chả sao, ở miễn là mình trông trẻ là được rồi. Rồi em rất là thích dùng những son màu nổi, bởi vì là hàng ngày em đâu make up đâu, thì dùng son màu nổi thôi là nhìn trông da cũng đã trắng trẻo và sáng rỡ hơn rồi. LTTL 1229, chị em bắt đầu quan tâm đến skincare và bắt đầu tìm hiểu sâu về skincare từ bao giờ thế? Từ lúc em nghỉ việc ở công ty cũ và bắt đầu làm Happy Skin thì em bắt đầu quan tâm nhiều về skincare. Trước đó thì mà ở công ty cũ em cũng làm marketing cho một thương hiệu về skincare rất là nổi tiếng, và lúc đấy thì em chỉ có một cái trăn trở là mình làm marketing nhưng mà mình chỉ giỏi về truyền thông quảng bá thôi, mình không hiểu lắm về sản phẩm. Thế là lúc đấy em cũng tự mày mò rồi hỏi các anh chị ở phòng R&D á. Sau đó thì em cảm thấy là như thế cũng không đủ, em muốn là tìm hiểu sâu hơn nữa. Thế là khi mà nghỉ việc ở công ty cũ thì em bắt đầu là dành rất nhiều thời gian để đọc sách, rồi tìm hiểu và trau dồi
và càng học, càng tìm hiểu thì Emmy càng thấy thú vị. 25 câu đã đi qua. Wow, nghĩ lại cả chặng đường 4 năm, có rất là nhiều thứ mà Emmy chưa bao giờ chia sẻ với các bạn cả. Emmy còn nợ các bạn nhiều lắm, ví dụ như là nợ Meet and Greet này, nợ những chương trình mà celebration, những mốc đáng nhớ, rồi sinh nhật hàng năm nữa. Emmy muốn làm rất nhiều thứ, nhưng mà thực sự là vì là một người ôm đồm tham công tiếc việc nên là Emmy tính ra cuối cùng cũng chả còn lại bao nhiêu thời gian, thế là thôi lại phải gác qua một bên. Hy vọng là trong thời gian sắp tới thì Emmy có thể tổ chức thêm nhiều những hoạt động thú vị nữa để chào đón, vì community của chúng ta, các bạn cộng đồng của đại gia đình Happy Skin cũng khá là đông rồi đúng không? Và rất là mong là các bạn tiếp tục là yêu thương của Emmy. Vậy hy vọng là trong thời gian sắp tới thì có thể tổ chức thêm nhiều những hoạt động nữa dành cho các bạn, để các bạn có tiếp tục yêu thương Happy Skin và Emmy nữa. Phải nói thật là công nhận là rất là may mắn vì các bạn luôn luôn là yêu thương, luôn luôn dành những tình cảm cho những nội dung của Happy Skin và Emmy. Và hy vọng là sẽ có nhiều bạn gắn bó với Happy Skin hơn. Chúng ta sẽ có một đại gia đình 500.000 subscribers trong thời gian rất là sớm. Đấy là tham vọng của Emmy, không biết bao giờ mới thực hiện được. Please help me.